Xin chào. Hôm nay là mùng 2 Tết thì một năm mới đã lại đến rồi. Đầu tiên thì năm mới cứ chúc nhau đã. Đầu tiên là mình chúc các bạn có một năm mới Tân Sửu thật là nhiều sức khỏe. Đầu tiên phải là thật là mạnh khỏe này. Tiếp theo là một năm mới thật là nhiều niềm vui, nhiều bất ngờ, nhiều hạnh phúc. Đối với mình thì có được niềm vui trong cuộc sống là một điều rất là quan trọng. Cái thứ ba đấy là nhiều thành công. Những bạn nào mà năm nay phải thi ở những kỳ thi quan trọng, hay là thi tiếng Đức, hay thậm chí là có dự định đi du học như mình, thì chúc cho các bạn đạt được những mong muốn của mình, gặt hái được những thành công mà mình mong đợi và mình phấn đấu vì nó. Thế thôi. Đây thì như mình đã hứa mình đã làm được rồi, đấy là làm một cái vlog Tết. Nói chung là một cái phóng sự nhỏ kể về cái Tết của mình thôi. Là một sinh viên Việt Nam hiện đang du học ở Đức, và trong đợt vừa rồi cũng rất nhiều người là không có điều kiện để về Việt Nam để ăn Tết, vì đầu tiên là thi, thứ hai là dịch. Thế nên là mình chỉ có thể đón Tết ở một cái nơi cách nhà tầm khoảng nửa vòng trái đất. Như background của mình các bạn có thể thấy đấy, là mình có một cây đào. Thế thì mình còn có gì nữa. Các cái cành đào gọi là Pfirsichzweig ở các siêu thị Đức thì có rất nhiều cành đã ra hoa trắng như thế này rồi. Chỉ còn đúng một cành là chưa ra hoa thôi. Thì không hiểu sao mình lại chọn đúng cái cành đấy. Không hiểu nữa, mình thích nhìn những cái cành đào như thế này hơn là những cành đào kiểu nhiều hoa tưng bừng ấy. Đấy là cái nồi luộc bánh chưng. Cái ngàm đây để nó giữ cái nắp, nới cái nắp ra, bạn đã bỏ cái bọc bảo hiểm này ra, xong bạn nhả con tay cái nó bụp lên, bụp. 29 Tết, hửng tí nắng ở đằng xa rồi này. Làm cốc trà đã, rồi tính sao rồi tính. Khác hẳn không? Một đứa trẻ thành phố lại tay mọc đằng chân như mình thì cũng là lần đầu tiên mình được nhìn thấy cảnh gói bánh chưng thực sự ngoài đời. Và như các bạn có thể đoán được thì mình phá là chính chứ mình gói thì ít. Nhưng nó cũng là một bài học cho mình về việc càng đi xa thì cái văn hóa của nguồn cội, của quê hương lại càng quan trọng đến như thế nào. Bánh chưng ở đây rồi ngồi chơi bài ấy, đấy, trông bánh chưng trời sáng nó mới Bay gọi tủi thân. Tháng 30 Tết rồi. Làm gì nhỉ? Dọn nhà. Vứt rác nè. Mình cũng có một quả bưởi. Bưởi thơm phết. Mình nhớ hồi mình ở Việt Nam thì bố mình sẽ là người dọn bàn thờ mỗi đêm 30, mẹ mình sẽ làm cơm cúng. Và mình thì sẽ được giao nhiệm vụ bày mâm ngũ quả. Nhưng mà thường thì lúc mà mình xếp xong, bố mình sẽ phải xếp lại.
Còn một việc nữa vào dịp Tết mà mình với chị mình cũng lúc nào cũng sẽ nhận nhiệm vụ làm ở trong nhà, đấy là trang trí cành đào. Thì mặc dù là mình không có cái đèn nháy như kiểu ở Việt Nam, nhưng mà mình lại có những cái quả táo để treo cây thông Noel như thế này, mình được mẹ nuôi tặng hồi ở Greifswald. Và mình nhận ra là cái Giáng sinh ở Đức và cái Tết ở Việt Nam đều là hai ngày lễ quan trọng bậc nhất trong văn hóa của hai nước, thế nhưng mà lại có những cái điểm rất tương đồng. Ví dụ như là đều bày một cái cây rất đặc biệt ở trong nhà, cũng trang trí cái cây đấy và cũng làm những món ăn, vân vân, và cũng tặng nhau những món quà, những lời chúc hoặc là những món tiền lì xì nhỏ nhỏ. Thật ra cái hồi sáng mình xếp đấy mới là mâm 3 quả thôi, định cứ để thế cũng được. Nhưng mà sau nghĩ lại thấy lương tâm cắn rứt quá, cũng phải lội tuyết để đi mua thêm 2 quả nữa. Sáng mùng 1. Zum 3.4 halten Sie die Reaktion der Bundesregierung auf den Ausbruch des Coronavirus für angemessen, zu extrem oder nicht ausreichend? Hattest du Denkprobleme beim Beantworten dieser Frage? Thế thôi, cảnh vừa rồi cũng là cái cảnh kết thúc của cái video về Tết này rồi. Thật sự thì nó không có nhiều. Nếu như là mình của mọi năm thì mình có khi còn chả làm gì cơ. Kiểu đêm 30 mình sẽ làm một nồi cơm rang và mình sẽ gọi điện về nhà và nhìn mọi người ăn gà, ăn bánh chưng trong sự gato ấy. Mà năm nay thì mình cũng đã cố gắng vượt qua bản thân, vượt qua sự lười và bày vẽ hết mức có thể rồi. Cũng vui, tất nhiên là nó không thể nào công phu hay là thật là cổ truyền. Thế nhưng mà dù sao thì đối với bản thân mình, đây cũng là một bước tiến. Thế thôi, kết video này ở đây được rồi. Một lần nữa chúc các bạn một năm mới thật là an khang, thịnh vượng, vạn sự như ý. Vạn sự như ý, mới đầu năm đã nói lắp rồi. Bleib gesund và hẹn gặp lại các bạn trong video sau.